đã về khuya chốn đến đâu, bần ngồi thơ thẩn hướng về đâu. Về nơi phương cảnh ai trần thế, hãy chọn một đi chớ khổ sầu. Lặng lặng thở ra hơi thở dài, đặng còn cứu vớt chúng trần ai. Sai mùi chúng định chưa có dứt, nay ta than thở chốn liên đài. Bảo người tỉnh dậy bơ người ơi, đạo pháp thương yêu cuối sinh trời. Vội vàng gì nữa mau dừng lại, kiềm việc lợi mình rõ thiên thai. Rừng đêm tịch mịch hơi rừng buồn, đạo thành chánh quả bước về xuống. Bây giờ ngăn trở ôi rất khó, ta đang cố chăm chẳng có muôn. Đêm đã về khuya rạng trăng, nhớ Phật ngày xưa đạt quả này. Thích Ca đắc đạo trong giờ ấy, ta gợi lòng thương quá giờ này. Sửa lời vậy đây, các bụi trần gian cứ lấp mờ, bận buồn về đành để ra thơ. Quạt trời quạt mày đâu có sạch, chôn lấp lòng người vẫn trơ trơ. Thức dậy sau đêm chốn non tầng, thương người mến vật và bấn khuân. Ai ơi đừng hỏi ta đây nhé, đã hằng không tên chỉ người bần. Xem lại mau đi sao mới tường, phàm đời nặng nở tội còn dương. Ngủ trong giấc ngủ ôi mê mải, đâu biết Phật tiên dọn con đường, để rồi dẫn dắt chúng vãng sanh về nơi cực lạc hưởng xứ lành. Đam mê trần thế ôi đó khổ,
lo đói lo non tạo vực dành. Non tiên vắng lặng buổi đêm dài, thở than than thở lì cùng ai, nhờ miền sơn cước ta trở lại, mặc tình quằn nặng cả vai, để lại lời này chúng sanh thương. Đúng căn đúng phần khó dọn đường, không duyên đừng chấp ôi mang tội, ta lạnh lịnh trời phải làm gương. Thơ phú tràn lãng biết bao nhiêu, tạ ơn tiền bối sách quy điều. Họ mượn sát trần ôi chút lát, rạng ánh trời mai đặng réo kêu. Lệnh sứ sách về phải làm sao, cả hai tiền bội lệ ngân trào. Thấy dân chưa tình nào yên được, bình luận lại hoài biết làm sao. Đồng về Thượng Đế để tâu qua, len lỏi từng cơn bạch ngọc ngang, đặng sinh sư mầu ôi rõ chuyện. Ta muốn mượn người trốn trần gian, Phật xem có được gì hay không. Ứng khẩu thành thơ để hòa đồng, Phật ghi thương mến ôi giây phút, để ta thi hòa đó là sống. Tiện sinh ở thế Phật lửa dùm, xứng đáng con trời sao hòa chung. Thơ đồng cũng được hai đồng tự, nói gót Phật tiên lại cổ trùng. Ngày nay sự việc ta nói ra, chấp bút đề thơ ở chương toàn, cho người hiền đạo ôi tâm giác. Nhưng đổi lại rồi phụ nữ gian, hôm nay tỏ rõ đuôi đầu, sát trần đưa thầy mượn từ lâu đến giờ. Lớp dốt nát lại khờ lại khào, biển sắc thân diện màu duyên ngự dung. Tại gia nội chẳng có trùng phùng, lệnh trời đâu phải chịu chớ ngại cùng bó tay. Đây sự thật không sai một nét, mượn xác thân đặng dẹp mây mù.
thấy về còn lúc âm u. Chợ khai mà thiên địa chưa ngục và tù trói trăng. Chân lè lè sáng băng xin phép, đem thi văn sản xích trong lòng. Không cần nữ lại hay ở nam, mong khuyên mà ba tánh không làm việc ở gian. Nam cũng thế, trên đàn hiếm mà có lệnh về rồi bỏ lại quan ở dân, cho nên hội hết chưa triệu thần. Cứ người mà dạng chúng chứ khuyên dân hết rồi, khắp cảnh giới đứng ngồi không được, nhờ mẫu nghi tạo phước nhiều đời. Tách ra nữ cuộc ai ơi, tấm lòng sáng tỏ như trời bao la. Thân xác khổ đàn bà cô gái, tâm là nam mà thế giới rõ ràng. Lái thuyền qua dọc qua ngang, chịu nhiều cơ đau thân y than vui mừng. Không một tiếng phe sinh tam giới, mong sông đi rồi cưỡi ngựa hồng, trở về bằng lý chân không. Nay ta mà giao trọn chưa đạo đồng cầm tay, còn vượt gió sao mây lặn lội. Nếu nam nhi chịu nổi hay không, một thân ba bốn chưa vị tòng, đủ phần mà khế họp mà cứu dòng nam bang. Nay siêu việt trên đàn còn chút, gợi tình đầy cốt nhục tha phương. Bằng tiền phơi nắng phơi sương, cốt hài gần rủ rồi miên trường được đâu. Nếu chúng biết đôi câu còn ở, nếu xem qua không nhớ không mờ gì, thì là phải dội về đi lấp mờ giáo lý quần thi của Ngài. Thầy nhắc rõ không lay một phút, chỉ có ai cốt nhục thương bằng. Đức thầy giáo chủ thi văn quả thơ, rồi để lại cho lòng hằng dạy dân. Đức
Phật Thầy Tổ ngăn tất cả con của vua rồng rã chư tu hành. Bây giờ đắc đạo tái sanh xuống miền mà mượn xác được lành mừng vui. Hồn một tướng bùi ngùi bối trước theo phò thầy quyền tước rõ ràng. Tướng này đi dọc đi ngang không màng danh lợi chứ của vàng đâu ở đâu. Rất phò vua lợi chầu đúng mà đắng bực trung can chiến thắng trong ngoài. Một đời một đạo không sai đức thầy cây mượn rồi cày dài kiếp nào. Nay trời định tới sao trở lại thương đạo nhân là gái thoa quần. Thật là cầm nặng cái cân cầu xin Đức Phật ân cần chứng tri. Nay phút cuối bạch ly cầu tổ tâm gần về giác ngộ đặng lui. Dân ơi chớ có bùi ngùi ráng tìm mà lối thoát đang giúp bà vui chi cho ngài. Còn ở lại ngày mai dạy dỗ tất sát phàm mà bị đổ vàng muốn lựa xem trong giáo trong tù không ai mà kế họp thầy buồn biết bao. Linh tiễn sứ thầy nào dám cãi về Phật trên nhưng hãy thương người. Thương dân mến nước chưa tươi vui buồn ai chia sớt từng mỗi người hả con. Kể cho rõ hao mòn thể xác không sao đâu Bồ Tát Phật Ngài hộ trì phận gái công ai hộ cho tất cả chứ ngày nay yên người nhà. Có Bồ Tát từ hàng theo ai chỉ có chư thần quan hỷ thứ tha long thần hộ pháp không xa cũng dưng lệnh của mà Phật cha xuống miền. Này rạng anh đạo tiên mơ nói còn ngồi đây tiếng gọi đông mở sông. Cơ đồ lạnh của đức ông đức thầy cho xuống dài cổng nghe nhờ. Thơ đam gửi như tờ khăn khăn kêu dân ơi chiến thắng bụi cùng. Thầy về ngự cõi không trung thương dân mến nước ngày cùng thiết tha. Lời châu ngọc của ta nay xóa lời vàng muốn lại bỏ không cầm. Ngày sau phải chịu lôi âm không ai kháng cự ai tầm được đâu. Thầy là bực mày à đâu anh dụng sự thiên liêng ắt cũng sai về.
Bây giờ đồng đảo lê thế thì buồn nơi cõi sơn khê đau bồng. Thoát nguy khổ cứu dầm cứu vong, thoát địa cầu bồng ấm nâng niu. Vạn an đại quốc thương yêu, đồng bào mà dân chúng sớm mới chiều hòa nhau. Để tất đất ngọn ráo phước tước, để cho dân hiểu được lý màu, học hành rất tuyệt thâm sâu. Giảng dài mà chút nữa từng câu ta truyền, đổi lại mới phần tiên cũng đổi, đổi từng câu sám hối nghe chưa, đổi trời đổi đất gió mưa nắng không có hòa hợp mà ban trưa mưa rào. Nếu biết được làm sao cho vẹn, cũng như tầm trong kén kia kìa, ngày thầy từ giả thầy về, bao nhiêu thơ lý kia kìa nào sai. Không có cánh đòi bay chi vậy, ở tại gia cư sĩ tu hành, sớm chiều học đạo cho nhanh, đêm khuya kinh sử học rành thầy ban. Làm kim sông dở dang đâu có, mình người tu phải bỏ cho rồi. Đặng thầy trở lại con ơi, là một vị Phật đang ngồi chấm thi. Không có biết thầy thì mới nói, ráng học đi nói dối tội trời. Bây giờ danh nổi nơi mới, làm chi như vậy rồi trời phạt răng. Đất thiên địa san bằng gấp lắm, bảo trò tu gọi tắm nước từ. Rồi mình xưa đã hoài hư, bây giờ núp bóng rồi cười từ bi. Con cháu thảo tu đi cho kịp, đạo tư ân có dịp phải đền. Dặn rồi đạo sĩ lại quên, bây giờ ta nói nữa kề bên để làm gì. Không được phép sánh bì lửa chọn, đã chưa nguyện rồi hiến trọn châu thân. Đặng ta xa bến hồng trần, thầy đưa qua bãi tân dân chưa về miền. Muốn thấy được đồng tiên cố gắng, phải siêu miệng mới đắng nghe hồn, đừng theo cái lũ mê hồn rã tan như cát bụi rồi vùi chôn thiếu mình. Dần dần lời ta già khốn sâu, đạo bần hiền hậu có biết đâu. Trời sai Phật khiến ta độc dạng, trải qua bao sự quá dài dầu. Ta biết làm sao trả lại ai, thơ thi giáo phú chẳng cầm tay. Làm sao ta gọi ôi trời Phật, có đêm buồn tuổi lệ châu mài. Trời đất định rồi biết nói sao, thi thơ giáo lý quá ngọt ngào. Đem cho ba tánh người quăng dục ở đâu, ở chỗ nào? Thơ bài Nón Đòi thầy đã ghi rồi, mong sao quý vị đang ngồi rồi nghe.
khuya nắng tắt gió ve tiếng muỗi. Ngày âu lo lần chuỗi bồ đề, đây là rừng nội sơn cây cẩm sơn mà rất tuyệt cho bồn bề bao la. Nơi non núi thiết tha ta gọi, chốn non thần rồi hỏi chưa lại thầy. Bao giờ con được chưa nghỉ ở đây? Chúng dân phiền phức chớ quay rầy, biết ngờ bao thầy cho con lời nào đặng hiểu. Thở thi buồn thầy biếu phải gian, đúng rồi cách thật gian nan, con đâu có ngại rồi tình tan bước đường. Trần thế khổ chán trường, đưa mặt ở bên ngoài còn giặc bên ở trong. Giặc yêu, giặc mến chứ giặc chồng, giặc con, giặc vợ chưa lặt lòng chưa ngay. Giặc còn đánh rí rây mấy phía, không ai lo lia lịa mà tâm. Đó là sanh sứ giặc tâm, sanh điều sai quấy sai lầm tội mang. Giặc nó đánh lụa vàng mê mệt, mê đến già đến chết không buông. Thầy ơi giặc kéo có luôn, người tham lam quá không buông chút nào. Giặc con lón làm sao con nghĩ, xét lại rồi thế kỷ bó tay. Giặc trong rồi lại chưa giặc ngoài, giặc trong muốn cướp chưa liên đài Phật môn. Giặc bên ngoài mê hồn, mê nhiệm, mê sát thân kia âu yếm vuông tròn. Rồi là quên mẹ, quên con, quên trời, quên đất mình còn được sao. Muốn danh dự ta cao hơn chúng, nói bậy kìa cho đúng mà thôi. Đem tiền đem bạc như rồi phủ vào, mà tâm tánh chưa ngừ rồi không nghe. Giặc còn lon con e chết hết, giặc bên ngoài nó lết nó la, còn trong thành quý thành ma đây rồi xuống chốt tu la huynh tiền. Ngồi tỉnh tỏa đại liên tán thờ, phải bây giờ còn nợ hay không? Nợ thương ba tánh đầy lòng, nợ còn mến hết đi đau đồng giờ đây. Con đã hiểu Phật thầy sai bảo, phải ríu kêu người đạo quay về. Lập đời tại chốn sơn khê, hay là đất Phật cận kề long qua. Đời di lễ không xa con nghe, kiều bở ai ghé bến thuyền môn, thầy đưa cho được trường tồn. Đừng bỏ bên ấy hoàng hôn chứ chụp rồi. Về bên Phật làm tôi cho Phật, về bên tiên được ở nhà tiên. Về nơi đất thánh cho lương hiền, ở cùng người đức chưa thủy truyền nhiều năm. Về sửa đạo giả câm giả dạy, giả như mình thất bại hết rồi.
đặng trong con nở như đồi, đặng hồn mà tiến quá chưa về rồi thầy vui. Ngồi chấp bút bùi ngùi thơ vu, gửi thăm ai cô chú chị bà, ở gần hay lại ở xa, nghe đi bằng sĩ ngâm nga sơn tầng. Nhiều nhiều lắm có lần này cho ta nói ra thương xót chưa đạo đồng. Núi rừng cây đá chợ trong, muốn về thanh tịnh chưa gửi lòng cho mau. Bùi ngùi lắm làm sao trần biết, ta thấy đây cơ diệt cận kề. Nói rồi mà lại lê thê, rồi đừng có trách nặng nề, nghe chưa? Đò của Phật sớm đưa đồng đào, đò của thầy đi dạo đông tây. Biết thương ráng học đạo thầy, đặng lo trở lại cảnh này. Mình xa ở lẫn lộn quỷ ma không biết, tới ngày rồi tiêu diệt không may. Thương thầy mấy tạo giờ này, thấy rồi một phút đã dây tan tành. Hỏi lại mình ai sanh mình có, cha mẹ mình lấy bỏ không tu, giờ ở dưới chốn lao tù. Con không tu niệm mà ngu quá rồi, cứu cha mẹ con ơi bị nhốt, vì thương mình mai mốt tạo gây. Thương con mới ở ngục này, làm ra tội lỗi đủ đầy đắng đó. Cha mẹ chết không lo chu đáo, không ăn chay đầu cạo suốt đời. Đắng mà tu niệm thành tới, cứu cha cứu mẹ Phật trời chứng tri. Lo mê cảnh dân di phơi phách, lo vàng muôn công cách nào nhận. Sau đây thế giới săn bằng, sự phận bất hiếu chưa tròn trăng tan hồn. Nay bần sĩ buông chôn nói lại, vì đức thầy cho hãy nói đi. Đức ngài còn lại ngồi tri, căng tiền quá nọ từng khi xuống phàm. Nói theo Phật cổ đàm sao nói, nhưng mà theo dõi từng cơn. Phật đâu có giận có hờn, ngồi thuyền đã thành đạo cứu cơn nhân tình. Phật đâu lo cho mình hướng đạt, đi vào rừng một mạc tan cây. Đêm khuya thú dữ cho bùa dây, ngày nguyện cho cùng Phật đâu đây trở thành. Phải dũng mạnh chỉ anh cho khá, đặng thầy về tùng bá cùng trò. Sớm chiều văn sự âu lo, nghe đi thầy dạy quá lo cho trần. Nơi đánh thượng non lân phụng thấp, rồng chững phê ẩn nấp cùng sông. Lệnh kia của trời đất lòng, thì là mà nó lượng chứ thinh không châu mài. Hồn về núi chuyển lai tu tập, sát nằm chờ đặng gặp với phong ba. Chừng nào có lệnh nó ra, khai quân mà thống ma chế, chứ sân hà đạo ở tâm. Giờ nó giả điếc câm nằm chất, nằm bao đời dưới đất làm thinh. Cho mình nương ngủ tâm tình, lại còn bừa bãi mà không nghinh không chầu. Rồng cù sắt ở đâu không có, nếu không thì làm gió chứ làm mưa.
Nếu ai đánh lĩnh sống trưa con cù nằm đây thầy đưa nó về. Ráng đi chung cần kề theo dõi thân ta đây tôi mỏi lâu rồi. Sắp về an tịnh người ơi, tu đi vui vẻ ta thời còn đây. Bút mực chỉnh phê lý giáo truyền ta ngồi than thở tại sân tiên. Non tầng phân phật không tiếng gió, ta gửi non cao lý thánh truyền. Không nói lời gì khác nữa đâu, nói câu văn tự với đạo màu. Nếu ai hiểu được thời thâu nhận, còn không chớ bận chớ thêm sầu. Lần chuỗi bồ đề để làm chi, tâm ta đau nhức nhói vậy thì làm sao yên được ngồi lần chuỗi. Chúng chẳng chịu về rừng từ bi, lội thổi đi ngoài cảnh giấc mê. Biết nơi sân đành chẳng muốn về, bị đời kéo níu u minh vực. Nó chẳng có nhòm chẳng chán chê, mọi thứ trên đời cũng qua yêu. Đã yêu còn hỡi hỡi nuông chiều, làm sao rứt bỏ ta tu tình. Thật người đau khổ quá cảnh kiêu, ta tưởng là ta đắc đạo rồi, nào ngờ một bóng hỡi đơn côi. Bên ngoài thấy đạo ôi tỏ rõ, bên trong đau khổ lại bồi hồi. Sợ chết, sợ còn, sợ nghèo khô, sợ cảnh khen chê chúng trầm trồ, sợ mình sang giả không ai đến. Đạo thầy lấn bỏ chẳng đắp tô, trời đất gần mình chẳng có hay. Phương Đông rồi lại hải phương Tây, cột lo sao sửa lần này cuối. Chất chứa đức ân đặng đủ đầy, sửa đạo đi trò đến tân dân. Ta hứa rừng thu ta ở gần, chờ đợi đưa người sang bến Phật. Mà người không chịu xuống bâng khuâng, ta hứa gần người chẳng có xa. Chờ không gần quỷ lại gần mà, gội nhừng tắm hời cho sạch sẽ. Ta bơi thiền nổi tới từng nhà, đặng góp phần đông xuống đi về. Bụi này quá hạ hỡi tái tê, sơn đài lùi gót ôi đôi tiếng. Một lát nữa đây ta đã về, thấy chưa cảnh tục quá thở than. Nào con, nào vợ, nào đạo tràng, cả ba thống khổ làm sao chọn. Chọn lại Phật rồi bị gian nan, thà ta chọn hỡi mái gia đình. Nghèo giàu không nể hỡi sinh sinh, có cơm có gạo nuôi con vợ. Quên tội lỗi xưa chính là mình, thì kệ không sao Phật chứng lòng. Một mình giáo giác đứng mênh mông,
Từ đây sắp hưởng trăm ngàn bệnh, bệnh mưa, bệnh gió, bệnh bão giông. Chất độc tìm người giữ ác hung, nó tha cho bậc hỡi điên khùng. Kính bích lại rồi đâu có hở, không hở chỗ nào để độc chung. Còn mình hung ác cứ bao la, cái miệng không tu lại ba qua. Nói gì dữ vậy, ôi la lối, như lửa đem thiêu cháy cả nhà. Tỉnh dậy mau đi, bần sĩ nghèo, biết đường lên núi vượt ai đèo. Chỉ cho người hiểu nghe hôn hạ, về gạn đất lành giống thuyền gieo. Này ta chấp bút rõ ràng, thì mùa mát hạ đau tràn mau đi. Khắp trong thế giới gian nguy, đâu còn gì nữa thì thi tiếng ở đời. Từ đây đôi khúc buồn hờn, tái giá mà ào ác như cơn lửa hồng. Vì vợ, vì vợ, vì chồng, chia nhau mà câu xé chưa nào nồng cho đoạn con. Lớp thì chẳng có món ngon, lớp thì tối nó chưa đánh đòn liên miên. Chưa tội khùng, tội dại, tội điên, tội mình mà quên mất hoàng thiên Phật trời. Tối mình mê nói là lời xưa, ông đã dạy một lời không nghe. Nói thôi cứ để chơi chữ về, rạng mùa mà rụt hết bên hè quạnh hiu. Non tầng thanh tịnh ta kêu, ráng mà trốn tránh chớ diều sớt ngang. Dân ơi ở nước Nam bang, ta đây buổi trước rõ ràng kêu lên. Tay người lấy hỡi đám quên, lo mê mà chức phận tuổi tên cao dài. Bây giờ phải đỏ trần ai, tái bái mà quả gửi hằng ngày tỉnh chưa. Tỉnh rồi mau xuống đò đưa, ông còn chờ đợi sông thưa chưa về. Nam mô rạng ánh chưa bồ đề, cầu cho mà dân chúng sớm kề ăn năn. Tới đây trời đất sáng bằng, ta không nói dối bút văn rõ ràng. Nói đây có đức chưa từ hàng, có ngày mà Bồ Tát chưa có làng chỉnh phê. Nói đây chút nữa ta về, không phải ta thề ba tánh đừng trông. Giờ đây mất giống, mất dòng, mất ruộng, mất đồng, nhà cửa tiêu tan. Ở đâu nó sụp lỗ hang, trời cho lấy lại trần gian nào tường. Đôi mắt còn lại thấy đường, tại sao mà ba tánh phố phường không nghe. Mau đi tiếng mũi do ve, đừng ôi để lại chữ về nghe hôn. Nãy mai vô trận mất hồn, bá giá mà bá tánh bồn sồn tiếng sau. Ai ơi đừng thấp đừng cao, non đài đêm nọ cho ta gào ta kêu. Thường dân ôi biết bao nhiêu, rồi đây mà ta đợi cho buổi chiều còn trong. Đi Nam, đi Bắc chứ Tây Đông, ta về, ta ngỡ dòng sông cuối cùng. Tại dân đâu quá lạnh lùng, che đạo điên khùng, ôi biết nói chưa. Sớm hôm đặt phát
đại thừa, chiều về kinh kể sớm mà trưa khuyên đời. Dân ơi sao quá lạ lời, quanh Phật quanh trời sống được ở đâu, nói ra thì cứ cầu mau. Còn người muốn ở cao lầu xê sang, ăn ngon mặc sướng rõ ràng, quanh người mà hiền hậu xóm làng tu tâm. Hung ác rồi còn lái hâm, không tu để về mà trong tâm cho người hiền. Không tu đem biếm liền liền, cái đó chết phiền, chết lý chết đau, từ đây không tránh được sao. Trời tru mà đất diệt, dù tàu cho hay tay, dù khốn dù gái, tao mày chết chung một lỗ chứa đầy. Thấy ghê, thấy trong trần hải trời, ta muốn đi về đâu nữa mà chi. Nói ra kết thúc lâm ly, khàn hư mỗi cổ còn gì dân thương. Bây giờ chưa chịu chứ tận tường, còn đáng mà mê mũi dạng đường thấp cao. Tiền bạc ta thấy sang giàu, cúng chùa mà to lớn chứ quên nào mẹ cha, quên ân tổ quốc sơn hà, quên ôi mà đất nước cho mẹ cha của mình, quên người bạn lại cứu sinh, quên thầy mà dạy giáo cho mình cho được khôn, cho đem tiền đem bạc chứ vô chôn. Mang tội mà giờ đứng càng khốn nghèo giờ. Tái người sống búa còn mơ, tu mà không biết nên thơ chỗ nào. Bên Tây bên Tấn bên Tàu, bây giờ ta lại lại nhào về Nam. Ai kêu biểu đạo phải làm đạo bần, nói nhảm mới nói nhảm qua đi. Thấy chưa nhiều sự dân di, tới nơi mà họ lại mà đuổi đi ra ngoài. Từ đây cô bắt trắng tay, ta chẳng có nài xem sách sử chi. Nếu ai cần phần tu đi, có duyên với Phật thì trí bài này. Không duyên làm tổ làm thầy, hay là làm Phật cánh này không xa. Phật gì Phật quỷ Phật mà giả trang, cướp chúng lụa là dạng muôn. Tới đây mất cội mất nguồn, thế sự ông buồn mới nói lỡ ra. Người sau này bảy mấy ba, quên mẹ rồi lại quên cha của mình. Có mắt đùi chẳng có nhìn, đem tiền đem bạc đem mình vùi chôn. Sau đây vô lứa mê hồn, đáng đời đáng kiếp ỷ khôn ỷ thài. Nói ra ta quá thài lai, hỏi ai mà nói vậy. Chưa bán ngờ khoai chưa trở về, ta là ông lão bên lề. Chèo thuyền mà đi bán chưa cận kề sông sâu, đi qua đi lại quá lâu. Thấy đồ ma quỷ chó trâu đầy đường, còn người ít kẻ có thương. Ta buồn ta trở lại cho đoạn đường ta lớn. Ta đâu có muốn thua hơn, bơ ghe mà đi bán từng cơn độ người. Thấy độ lầm biến biến lười, xuống ghe mà nhẫm đạp chứ nát nhừ phai ta. Thứ đồ quỷ lại thứ đồ mang, nói cho mà biết người ta ít rồi. Thấy chưa sống bủa chứ bảo ơ nhồi, làm sao mà sống được hỡi coi chứ bớ trần. Tại cha chấp bút chứ lần lần, ta về mà ta hiện chứ sơn tần đêm nay. Nói cho mà bả tanh gái tai, bút thần ta mượn kề dây chứ đôi lời. Ta ra bài sám người ơi, tức là sám giảng chứ người đời không sai. Đó là ông đạo bán phai, năm nào cũng biết mấy ngày cũng chăm. Nhưng mà ba tánh đã lầm, thì giờ ráng chịu tu tâm sao nhờ. Đừng đua chen lấn phất cờ, tới đây có mắt mà mờ thấy chưa.
không thằng một buổi cơm trưa, ngã dài chết thất ai đưa mình về. Ngày nay ôi quá nắng nề, ta biên chút nữa ta về nghe hôn, ở đây giữ xác giữ hồn, đừng có ôi hỏi bôn chôn tội trời. Bữa cơm ông Phật Ngọc Phật người ơi, ăn cho nó giả vậy thời niệm tâm, thấy thôi không có sai lầm, đừng đem cái lý cái tâm sanh đời. Sinh sự tạo khắp tội nơi, vậy mà không biết tội trời do ai, do mình độc ác chớ ai. Tâm sanh thì tâm diệt, chớ muôn loài như như. Thấy dân không có đại từ, ta sợ dân sẽ hoài hư, không còn ngày nay ở tại đỉnh non. Nói cho mà chút nữa rồi còn đặng sinh. Sống đi xem Phật hiển hình, Đức Ngài Di Lạc cho đăng trình quận khai lập đời. Tới đến gái trai nghe đi rồi biết, nghe Ngài đang phân. Còn ta lúc ngữ nhàn dân, lúc xa, lúc gần, lúc đến, lúc đi, làm sao chúng lại kinh ghi, biệt hình mất dạng mà từng ly không cần. Tới đây ta mượn bút thần, mượn thấy thể xác xa gần đó thôi. Một trời, một mảnh chứ một thôi, một vua mà một chúa chứ một rồi chớ xa. Phật đâu có ở cung nghe chùa am tạo lớn, vậy mà để chi? Nói ra tội lỗi quá đi, ai làm mấy triệu mà ai nguy nấy nhờ. Phật đâu có ở mà thờ, Phật trong vách đá và hiện giờ năm non. Phật hiện trong cốt bà con, trong tâm có Phật mà chiều loàn thử coi. Mình về ngồi thiền xăm soi, thấy ra ông Phật thiệt thòi không sai. Ông Phật ổng tỉnh trong ngày, ổng cho mà mình biết trần ai dạ kìa. Ông Phật ổng hiện canh khuya, lúc nào cũng có kìa kìa nào xa. Ông Phật đâu có ở nhà, chùa cao mà cột lớn thờ mà uổng công. Nói đây rồi lại mít lòng, ta ở rừng thông ta lại gian gian. Nói thiệt không bướng không càng, nói ngọc nói vàng rõ mặt hùng anh. Nói ra chưa kẻ giật chưa người dành, thôi rồi giả hết cho bạn lành đồng tu. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Hiểu hiểu do thổi non đài, thầy nghe thơ phu rất rãi nào nồng. Thơ buồn gợi khắp mình mong, nói rằng hướng bắc tây đông mau dừng. Nếu không nghe Phật thần giáng chiều, không còn đâu lên kiểu kết chi quan. Nón đài chiều lại ngâm nga, cảm tưởng bá tánh gần xa khốn nàng. Máu lui bước lẹ làng quý phục, kêu năm châu ngã gục bên đường. Ráng nhìn thương bậc thiện lương, à ào cho lắm trong phương khổ sầu. Ta kêu hết năm châu bốn bể, đời nay mai không về mà còn. Thịnh sĩ dinh nhục ngon, tranh đồ đạt bá không còn bao nhiêu.
thân sĩ nhục quy đều gấp gấp, còn mạng nhân được gặp sau này. Bằng không biển ai phơi thấy, thấy rồi chưa được bấy giờ chạy rồi tan. Đừng họ khó hay phán chi nữa, ta kêu mau đặng tựa bóng đàn. Năm trong bốn bảy là nhà, máu kia cùng đổ ra mà như như. Khác là khác, ôi ư đen trắng, nước mắt kia cùng mặn chung nhau. Đừng gây chiến cuộc máu đào, người ta chết hết mình nào vui đông. Trời ra lệnh tóm đâu tiêu diệt, ta ngồi tu lại biết chuyện đời. Chừng nào nhân loại thành thơi, nếu không hiểu biết kêu trời than dân. Nhận chìm hết sông đàn chung lấp, còn ở đâu mà sắp con cờ. Nghe rồi chớ thận chớ thân, mau mau bước lại sang bờ về quê. Không bảo tu thẳng về ngay chung, ăn ở cho sự đúng làm người. Trung quân ấy quốc cũng rơi, nước nào cũng đại nhân từ nhờ thân. Đừng hỗn loạn tinh thần biến đổi, đã gây ra nhiều nỗi hãi hùng. Làm cho vũ trụ chết đi chung, đất bằng sống dậy anh hùng còn không. Ngồi thanh tịnh đại lòng thương xót, ta nói ra dịu ngọt lời lành. Bởi này tất cả chúng sanh, nhằm chầu bốn bể bạn lành cùng chung. Chấp bút chê thơ gửi lâu rồi, gửi người hiền hậu ráng mà coi. Tỉnh dậy mau đi đừng ngủ nữa, rạng ánh trăng mai thương giống nồi. Buổi chiều tiếp lạnh ở sân khơi, ta muốn nương đây chẳng có về. Tàn cây gió mát ôi sạch sẽ, đã nọ triệu năm sẵn còn cây. Lặng lặng chiều chống rừng đồi, thầy ngồi nhớ lại bậc thang ôi. Giận mấy bạc trắng đâu không thấy, bay qua thoáng lại để ta coi. Cây lá rừng im phăng phắc kìa, bao người hiền đức soạn. Gió núi mây ngàn ôi văng vẳng, nhớ hải lưu tâm chẳng muốn về. Rừng khỏe cây lá thức dậy rồi, chiều buồn văng vẳng chốn rừng ôi. Bần năng trao đổi ôi ít tiền,
ít tiếng rồi xa chốn rừng đồi, hẹn ngày trở lại ắt không xa, tựa nơi bạch ngọc với đá ngàn. Uống ăn no dạ bằng xương tuyết, tắm gội thân này nước mà thôi đã giả từ chốn non tiên, cầm tay chắc bút để giao liên. Tặng người xa lạ hay gần đây, nhớ rõ rằng ta ở đôi.